Đấy chỉ có bấy nhiêu thôi. Hôm qua em mới chỉ quay được bấy nhiêu thôi. Hôm qua em chỉ quay được có bấy nhiêu. Hả? Đúng mọi người. Mọi người thử đoán đi. Mọi người đoán thử xem nào. Mọi người đoán thử đi xem nào. Thân này vợ anh vớ vẩn.